Bạn Nam sẽ chỉ cho các bạn cái mua nhiều màu gì tiếng Hàn hơn nha. Nhưng còn có một điều quan trọng. Dụng cụ bao zip tấm lăn bột, cái lăn, cái muỗng, cái phế lòng, còn với những ly nữa. Còn nguyên liệu kem, bột cao cao, bột chè xanh, gelatin nhưng mà dạng bột. Đây là đường, đây sữa, đây là kem khung phô mai. Còn đây là bánh Oreo nha các bạn. Bây giờ chúng ta hãy làm. Và đầu tiên xé ra rồi hết luôn nha các bạn. Mình sẽ bỏ cái này đó đây chút. Gạt cái kem ra. Rốt cái kem luôn đó các bạn. Còn mình sẽ ăn sau. Đây là tô đựng kem thôi nha các bạn. Thời gian này thì mình sẽ bỏ vào. Bỏ túi zip ra. Cặp bỏ vào. Nhớ là hết luôn nha. Bắt nguyên nó dạy bánh luôn. Đây còn nguyên nè. Sau khi mình cắt xong rồi mình sẽ thả cái túi zip ra, dựng lên, đã gỡ ra. Ui, sao mình sẽ chỗ rất là đã bỏ vào tô này. Vào nồi, mình bật lên chế độ số 5. Hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám, chín, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vậy, mình sẽ coi bình này vào.
đổ sữa với gelatin vào trong kem phun, quậy xong cho một gam khi mình quậy nó xong mình đưa cái này nó thành dạng nước. Bây giờ mình ăn bông kem phun. Phần kem phô mai và kem tươi bỏ số lòng này bê chén rồi đi mình đông vào một nước một trời ồn
màu xanh dưới này là hoa đậu biếc. Rất ngon nha các bạn. Hãy cho Bảo Nam một like và đừng quên đăng ký để theo dõi nha. Xin chào tạm biệt các bạn.